chân không rồi. Rồi khoang cam chốt đây. Ô rất nèo. Nhảy nhanh hơn. Tăng tốc độ lên. Chậm lên. Rồi. Rồi đường cắt đây. Đó. Đường cắt đây. Chất chưa? Đấy ạ. Nước. Đã xong rồi đấy. Dán tem đi. Rồi. Đấy bây giờ khâu nữa là chỉ dán tem và lắp sản phẩm thôi. À đi dán cạnh và lắp sản phẩm thôi anh em. Đấy, máy hút chân không.